CNN bắt đầu đổi chiều gió. Jennings bình luận trên CNN, những thành tích của Tổng thống Trump quả là rất rõ ràng. Không chỉ giảm thuế suất quốc gia mà còn hỗ trợ cho các quân nhân Hoa Kỳ và cho kẻ thù biết rằng Hoa Kỳ có khả năng đối phó với họ. Hãy nhìn vào kết cục của thủ lĩnh của nhà nước Hồi giáo IS, Abu Bakr al-Baghdadi, hay cựu chỉ huy của quân đội Iran, Qasem Soleimani. Jennings viết rằng, mặc dù ông Trump vẫn còn chỗ cần cải thiện, nhưng ông Trump thuộc phái bảo thủ và ông Biden không đại diện cho định hướng của chính sách mà ông ủng hộ. Ông Biden đã thất bại trong các khảo sát về hầu hết mọi vấn đề mà tôi quan tâm. Tôi hy vọng Hoa Kỳ có thể hoàn toàn thoát khỏi những điều mà ông ấy coi trọng, đặc biệt là liên quan đến phá thai. Jennings nói, mặc dù Tổng thống Trump còn có những thiếu sót, nhưng kết quả cuộc bỏ phiếu lần này sẽ ảnh hưởng đến 4 năm tới. Ngoài ra, sắp tới đây, người dân Mỹ sẽ có thể sớm được tiêm phòng, phần lớn nhờ vào sự lãnh đạo của Tổng thống Trump trong việc phát triển vaccine. Và bất kể ai thắng cử, Hoa Kỳ cũng sẽ đánh bại được phái rịch. Do đó, Jennings tin rằng sự lựa chọn đã rõ ràng. Bản tin kế tiếp, chuyện vui có thật trong những ngày cận tổng tuyển cử. Thứ nhất, vào tối hôm thứ Bảy, một cảnh sát New York lái một chiếc xe tuần tra đã mở đèn khẩn cấp và hậu còi chạy quanh thành phố Brooklyn, dùng loa kêu gọi Trump 2020 nhiều lần. Nhiều video cho thấy vụ này có ít nhất 3 sĩ quan cảnh sát tham dự. Đến sáng thứ Hai, đoạn video được tải lên Twitter đã có hơn 7 triệu lượt xem. Đoạn video thứ hai do một người qua đường ghi lại, yêu cầu nhân viên trong xe làm lại lần nữa, đề nghị anh ta sử dụng loa để chào Trump 2020. Chắc chắn rồi, viên cảnh sát đã làm như vậy. Mở loa tối đa Trump 2020. Những cảnh sát này bị cho ngưng việc ngay lập tức. Thứ hai, theo tin của Fox News, thì một tiệm bánh ở Pennsylvania tuyên bố rằng số bánh quy mà họ bán ra đã dự đoán đúng mọi cuộc bầu cử tổng thống trong quá khứ. Tiệm Local Bakery đã tiến hành cuộc thăm dò bằng bánh cookie trong 3 kỳ bầu cử tổng thống vừa qua, mà lần nào cũng bán trúng phóc. Theo lời của bà chủ tiệm, tên là Kathleen Local, tiệm bánh Local Bakery nằm ngay quận Montgomery, phía bắc Philadelphia, đã khởi động cuộc thăm dò bằng bánh cookie. Được 6 tuần rồi, họ cung cấp 2 loại cookie Trump 2020 màu đỏ và Biden 2020 màu xanh. Bà chủ tiệm nói với Fox News rằng ý tưởng chỉ là một trò đùa cho vui bắt đầu năm 2008, nhưng kỳ này thì mọi người đang phát điên lên vì chúng. Bà chủ tiệm cho biết trước đây cửa hàng thường chỉ bán được vài trăm chiếc bánh mỗi kỳ bầu cử. Tuy nhiên năm nay tiệm Local đã bán ra nhiều nghìn chiếc bánh và nhu cầu dường như không giảm đi. Bà ấy cũng lấy làm thích thú mỗi khi kiểm kê doanh số bán hàng để theo dõi cuộc bầu cử. Hồi bầu cử năm 2016, doanh số bán hàng đã dự đoán chính xác rằng ông Trump sẽ thắng. Bản tin kế tiếp, như đã nói trước đây, có thể biết thắng thua trong kỳ bầu cử khi nhìn thị trường chứng khoán mở cửa sáng thứ Hai. Hôm nay quý vị và các bạn sẽ thấy một màu xanh hoàn hảo. Dow Jones có thể lên đến 500 điểm khi mở cửa. Những tay tư bản chắc không phải là những người điên. Điều này xác nhận 1000% Tổng thống Trump sẽ tái đắc cử. Dù vậy, nếu chưa bỏ phiếu, quý vị và các bạn phải nên đi bỏ phiếu. Dù chiến thắng đã rõ ràng, nhưng Tổng thống Trump vẫn còn tiếp tục vận động ứng cử. Ông sẽ đi 5 nơi trong ngày hôm nay. Tối hôm qua, ông đã nói chuyện ở Florida đến gần 1 giờ sáng. Sáng nay, ông sẽ đến vận động ở Fayetteville, North Carolina, lúc 11 giờ 30 sáng. Bản tin kế tiếp, lý do chưa có trác đòi hầu tòa với Hunter Biden trước ngày bầu cử. Một nhóm người đã ủng hộ Tổng thống Trump tụ tập trước nhà Tổng trưởng lý William Barr để yêu cầu bắt nhốt Joe Biden. Nhưng ông Barr đã nói chuyện và giải thích với họ quy trình làm việc của Bộ Tư pháp. Cùng lúc, trong các cuộc phỏng vấn riêng vào Chủ nhật, Thượng nghị sĩ Lindsey Graham, Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện, và Thượng nghị sĩ Ron Johnson, Chủ tịch Ủy ban An ninh Nội địa, đều bày tỏ sự miễn cưỡng khi con trai Joe Biden làm chứng vào thời điểm này. Ông Lindsey Graham cho biết quyết định sẽ thuộc về Ủy ban An ninh Nội địa cho Thượng nghị sĩ Johnson đứng đầu. Tuy nhiên, ông Johnson nói rằng ông ta muốn xem bằng chứng trước khi đưa ra trác đòi Hunter Biden ra điều trần trước Thượng viện. Trong khi đó, ông Lindsey Graham nói rằng ông ta có kế hoạch chất vấn FBI về lý do tại sao cơ quan này lại ngồi xem thông tin có trong máy tính xách tay của Hunter Biden gần 1 năm trước khi làm bất cứ điều gì về nó. Chuyện cha con Joe Biden đã phạm tội đại hình mà bằng chứng nằm ở các máy tính xách tay địa ngục và lời chứng của ông Tony Bobulinski, một đối tác cũ của gia đình Joe Biden, là rõ như ban ngày. Vậy tại sao Hunter Biden chưa bị trác đòi hầu tòa trong thời điểm trước ngày bầu cử? Xin trả lời như sau. Thứ nhất, Hoa Kỳ là quốc gia có thể chế vận hành theo mô hình phân lập quyền lực.
còn được biết đến là mô hình được nhắc đến nhiều là tam quyền phân lập. Trong đó, 3 quyền lực của nhà nước lập pháp, hành pháp và tư pháp được phân chia cho 3 cơ quan độc lập nắm giữ. Lập pháp trao cho Quốc hội, tư pháp trao cho tối cao pháp viện và hành pháp trao cho chính phủ liên bang, đứng đầu là tổng thống. Nhưng ở vai trò hành pháp, mặc dù tổng thống là người đứng đầu cơ quan hành pháp, nhưng dưới tổng thống còn có các thống đốc tiểu bang giữ quyền hành pháp theo luật tiểu bang được hiến pháp quy định, mà tổng thống không có quyền can thiệp. Đồng thời, dưới chính quyền liên bang lại có Bộ Tư pháp là DOJ. Bộ Tư pháp là một bộ cấp nội trong các chính phủ liên bang Hoa Kỳ, có trách nhiệm thi hành luật pháp, bảo vệ quyền lợi của Hoa Kỳ theo luật pháp, bảo đảm làm sao việc thực thi pháp luật một cách công bằng và không thiên vị cho tất cả người Mỹ. Mặc dù Bộ Tư pháp trực thuộc chính phủ Hoa Kỳ, nhưng nó hoạt động độc lập với Tổng thống Hoa Kỳ. Dưới Bộ Tư pháp lại có Cục Điều tra Liên bang FBI. Mặc dù FBI nằm trong Bộ Tư pháp, nhưng cơ quan này có quyền lực tách biệt đối với cả Bộ Tư pháp lẫn Tổng thống Hoa Kỳ. Nếu cần, nó có thể điều tra cả Tổng thống. Vì vậy, trước những bằng chứng rất rõ ràng về tham nhũng, phản quốc của cha con Joe Biden, nhưng FBI vẫn án binh bất động, thì Bộ Tư pháp và Tổng thống Trump cũng chưa thể làm gì được cha con Joe Biden. Đây là lý do mà ông Lindsey Graham nói rằng ông ta có kế hoạch chất vấn FBI về lý do tại sao cơ quan này lại ngồi xem thông tin có trong máy tính xách tay của Hunter Biden gần 1 năm trước khi làm bất cứ điều gì về nó. Đồng thời, ông Lindsey Graham cũng cho biết quyền ban hành trác đòi Hunter Biden chất vấn trước các ủy ban thượng viện phụ thuộc vào ông Ron Johnson, Chủ tịch Ủy ban An ninh Nội địa, vì theo trách nhiệm quyền hạn thì ủy ban này có quyền triệu tập các đương sự để chất vấn nếu có bằng chứng cho thấy hoạt động của đương sự ảnh hưởng tới an ninh nội địa, cũng như hoạt động của chính phủ. Ông Ron Johnson thì chắc chắn hơn khi nói rằng ông ta cần xem các bằng chứng trước khi đưa ra trác đòi Hunter Biden ra điều trần trước Thượng viện. Nói tóm lại, khi Giám đốc FBI Christopher Wray chưa lên tiếng về các bằng chứng tham nhũng phản quốc của cha con Joe Biden, thì câu chuyện sẽ chưa tiến xa hơn, mà chỉ có thể là Ủy ban An ninh Nội địa ban hành trác đòi Hunter Biden ra điều trần trước Thượng viện mà thôi. Thứ hai, chưa động tới hồ sơ tham nhũng phản quốc của cha con Joe Biden trong lúc này là để ủ án rồi thực hiện, nhất tiễn hạ song điêu, cũng như tránh tình trạng hỗn loạn, bất ổn cho nước Mỹ. Suốt nhiệm kỳ của Tổng thống Trump, đảng Dân Chủ luôn tìm mọi cách gây bất ổn cho nước Mỹ, không từ bỏ quyết tâm lật đổ Tổng thống Trump. Đảng Dân Chủ hiện nay không khác gì Đảng Cộng sản Tàu, họ sẵn sàng xích động các hãng truyền thông hoạt động, y chang như Tàu Cộng. Chưa dừng lại, trước viễn cảnh thất bại thảm hại tại ngày bầu cử năm nay, lợi dụng cái chết của George Floyd, Đảng Dân Chủ đã xúi giục khủng bố Antifa phá hoại nước Mỹ, xách động làn sóng Black Lives Matter và defund cảnh sát, làm rối loạn nước Mỹ, gieo rắc nỗi sợ hãi cho những người ủng hộ Tổng thống Trump và Đảng Cộng Hòa. Trước đó, vào năm 2019, Đảng Dân Chủ đã vu khống ông Trump khi dựng lên luận tội Tổng thống Trump qua nội dung cuộc điện thoại Tổng thống với tân Tổng thống Ukraine, với cáo buộc Tổng thống Trump gây áp lực cho ông Zelensky điều tra đối thủ chính trị là Joe Biden. Những hành động trên của Đảng Dân Chủ chỉ dấu rằng Đảng Dân Chủ sẵn sàng tạo ra những cuộc nội chiến để bảo vệ cho ứng viên tổng thống của đảng mình. Vì vậy, nếu Hunter Biden bị trác đòi điều trần trước ngày bầu cử năm nay, thì chắc chắn Đảng Dân Chủ sẽ phát động nội chiến với lý do Tổng thống Trump và Đảng Cộng Hòa lạm dụng quyền lực triệt hạ đối thủ chính trị là cha con Joe Biden sẽ là thất sách khi bắt tay với đại án tham nhũng phản quốc của cha con Joe Biden trong lúc này. Nhất tiễn hạ song điêu, bằng lực lượng tình nguyện viên âm thầm của mình, Tổng thống Trump đã nắm bắt được ý nguyện của cử tri âm thầm sẽ ủng hộ tối đa cho ông. Vì vậy, không nhất thiết phải khai cuộc bom tấn từ các máy tính xách tay địa ngục của Hunter Biden, cũng như những lời chứng từ đối tác cũ của Joe Biden trước ngày bầu cử để đánh sập đường danh vọng của Joe Biden, mà chỉ dùng những bằng chứng kia để cử tri Mỹ tẩy chay Joe Biden và Đảng Dân Chủ bằng lá phiếu của họ. Cứu cánh của Joe Biden và Đảng Dân Chủ trong ngày bầu cử năm nay là trò gian lận phiếu bầu cử qua hình thức bỏ phiếu qua thư. Biết trước được âm mưu này của Đảng Dân Chủ nên Tổng thống Trump và Đảng Cộng Hòa liên tục báo động về hành vi này của Đảng Dân Chủ. Nhưng tay giám đốc FBI Christopher Wray lại bênh vực cho Đảng Dân Chủ khi cho rằng không có bằng chứng gian lận qua hình thức bỏ phiếu qua thư. Việc ủ án tham nhũng phản quốc của cha con Joe Biden chờ qua ngày bầu cử là giải pháp công thủ toàn diện để bịt đường Joe Biden và Đảng Dân Chủ cũng như loại giám đốc FBI Christopher Wray ra khỏi võ đài chính trị mà Tổng thống Trump và đồng đội đã rất sáng suốt vận dụng.
Nghĩa là nếu đảng Dân Chủ và Joe Biden giành chiến thắng trong ngày bầu cử nhờ vào việc gian lận phiếu bầu, thì sự vụ sẽ đưa lên sàn tối cao pháp viện để phân xử với tỷ lệ 6/3 ở tối cao pháp viện hiện nay. Hành vi gian lận bầu cử của đảng Dân Chủ sẽ bị lột trần. Lúc này chẳng những phương án ăn gian giành Bạch Cung, lưỡng viện của đảng Dân Chủ bị phá sản, mà giám đốc FBI Christopher Wray cũng phải thu dọn hành lý rời khỏi FBI mà không cần Tổng thống Trump sa thải. Thống đốc Florida buộc tội Harris về việc thúc đẩy các ý tưởng cộng sản tàu trong video chiến dịch tranh cử. Thống đốc tiểu bang Florida Ron DeSantis hôm Chủ nhật đã cáo buộc ứng cử viên phó tổng thống của đảng Dân Chủ Kamala Harris thúc đẩy các ý tưởng cộng sản tàu trong một video nói về cách chúng ta phải có kết quả bình đẳng cho mọi người. Trong một bài phát biểu tại sân bay điều hành Miami, trước cuộc biểu tình chiến dịch thứ 5 của Tổng thống Donald Trump trong ngày, DeSantis đã xé nát Harris vì một video mà cô đăng trên Twitter có chú thích có sự khác biệt lớn giữa bình đẳng và công bằng. Harris vừa đăng một video trên Twitter hôm nay nói về cách chúng ta phải có kết quả bình đẳng cho mọi người. DeSantis nói, bình đẳng ở đây cho thấy, mọi người nên nhận được số tiền như nhau. Vấn đề với điều đó không phải tất cả mọi người đều bắt đầu từ cùng một nơi, Harris nói trong video. Vì vậy, nếu tất cả chúng ta đều nhận được một số tiền, nhưng bạn bắt đầu ở lại đó, và tôi bắt đầu ở đây, chúng ta có thể nhận được cùng một số tiền, nhưng bạn vẫn sẽ bị bỏ lại phía sau tôi rất xa. Đó là việc cung cấp cho mọi người các nguồn lực và sự hỗ trợ mà họ cần để mọi người có thể bình đẳng, và sau đó cạnh tranh bình đẳng. Đối xử bình đẳng có nghĩa là tất cả chúng ta đều ở cùng một nơi, Harris nói. Họ nói tiến bộ, họ nói trái, tất cả những thứ này, tôi không biết tất cả những điều đó có nghĩa là gì, DeSantis nói với một đám đông ở Miami. Tôi nghĩ bạn bóc tất cả lại, tất cả đều giống nhau, chủ nghĩa Marx. Chúng tôi sẽ không cho phép Kamala Harris làm tổng thống Hoa Kỳ. Ông nói thêm, chúng tôi có trách nhiệm tạo ra các cộng đồng an toàn và hỗ trợ nam giới, phụ nữ và cơ quan thực thi pháp luật, và Donald Trump hiểu điều đó. Trả lời video của Harris, Chủ tịch hội nghị GOP Liz Cheney nói riêng rằng Harris nghe giống như Karl Marx, ám chỉ nhà triết học thế kỷ 19, người đã viết Tuyên ngôn Cộng sản. Một thế kỷ lịch sử đã cho thấy con đường đó chẳng đến đâu. Cheney nói thêm, tất cả chúng ta đều nắm lấy cơ hội bình đẳng, nhưng bình đẳng về kết quả do chính phủ thực thi là chủ nghĩa Marx. Chưa đầy 100 giờ trước khi kết thúc bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Hoa Kỳ, và tôi đang theo dõi Kamala Harris đang cố gắng tuyệt vọng để bầu cho Donald Trump vào chức vụ tổng thống của Hoa Kỳ. Hãy để điều này tự nói lên. Nhà toán học Eric Weinstein, chúng ta chỉ không kết thúc ở cùng một nơi. Đó không phải là cách cuộc sống vận hành. Đặc biệt, đây không phải là cách bất kỳ xã hội thành công nào đã hoạt động, từng có. Ông nói thêm rằng, ông Trump trước đây đã mô tả Harris là một người cộng sản, nói rằng quan điểm của cô ấy là cánh tả hơn thượng nghị sĩ Bernie Sanders. Văn phòng của Kamala Harris đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận. Bản tin kế tiếp, Kamala Harris kêu gọi người nhập cư bất hợp pháp giúp Joe Biden đắc cử. Hôm Chủ nhật, thượng nghị sĩ Kamala Harris hứa sẽ giảm số lượng trung tâm giam giữ người nhập cư khi bà yêu cầu một nhà hoạt động vì người nhập cư bất hợp pháp giúp Joe Biden thắng cử. Edric Silva, người được cha mẹ là người nhập cư bất hợp pháp, đưa vào Hoa Kỳ khi còn nhỏ, hỏi, tôi không có giấy tờ, tôi không thể bỏ phiếu, chúng tôi có thể làm gì trong cuộc bầu cử này để giúp đảm bảo rằng bà được đắc cử? Bạn có thể cho cử tri biết cuộc sống của bạn bây giờ như thế nào và cuộc sống sau này nếu Kamala đắc cử có thể như thế nào. Ứng cử viên phó tổng thống Harris nói với nhà tổ chức chính trị có trụ sở tại Nevada, người điều hành nhóm ủng hộ ân xá Dream Big Nevada. Bà nói thêm rằng, chúng tôi cam kết đóng cửa các trung tâm giam giữ người nhập cư ở các vùng hẻo lánh và chấm dứt chính sách tách trẻ em khỏi cha mẹ của chúng ở biên giới. Đây tất cả là chúng biết sẽ không bao giờ thắng nổi. Giờ chúng không còn gì để mất, chơi tới luôn, miễn là thắng tổng thống Trump là được, bất chấp hết tất cả. Quý vị và các bạn nghĩ có nên bỏ phiếu cho một tổng thống như vậy không? Bản tin kế tiếp, sự vắng mặt đầy bí ẩn của Hillary Clinton khi ngày quan trọng đang cận kề. Bà Hillary Clinton vắng mặt bí ẩn khi ngày bầu cử tổng thống Mỹ 2020 đang đến gần. Trong khi ông Joe Biden và cựu tổng thống Barack Obama sát cánh bên nhau đi vận động cử tri trong những ngày cuối cùng trước bầu cử thì không thấy bà Hillary Clinton đâu. Vậy là sao? Nhiều người đại diện cho ý thức hệ của đảng Dân Chủ trên khắp nước Mỹ đã lên tiếng ủng hộ ông Biden. Nhưng bà Clinton, ứng cử viên tổng thống Mỹ của đảng Dân Chủ năm 2016, người từng là ngoại trưởng dưới thời tổng thống Obama, lại gần như mất tích
trong giai đoạn then chốt trước cuộc bầu cử năm nay. Mặc dù bà Clinton đã quảng cáo rầm rộ cho các sự kiện gây quỹ lớn, nhưng bà không tham gia vào đội ngũ chiến dịch tranh cử của ông Biden. Gần đây nhất, hồi giữa tháng 9, bà Clinton cùng liên danh tranh cử của ông Biden, thượng nghị sĩ Kamala Harris, tham gia một đợt gây quỹ thu về được hơn 6 triệu đô la. Phó giám đốc chiến dịch tranh cử của ông Biden, Mike Wynn, nói: "Chúng tôi rất biết ơn khi có sự ủng hộ của cựu ngoại trưởng Hillary Clinton và đánh giá cao công việc bà ấy đã làm để hỗ trợ cho chúng tôi." Từ tổ chức các sự kiện gây quỹ đến vận động tranh cử ở các bang chiến trường thông qua các sự kiện trực tuyến. Tuần trước, Clinton tiết lộ rằng bà là một trong 538 đại cử tri của đại cử tri đoàn và là một trong 29 đại cử tri của tiểu bang New York. "Tôi là một đại cử tri ở New York. Tôi chắc chắn rằng mình sẽ bỏ phiếu cho Joe Biden và thượng nghị sĩ Kamala Harris ở New York. Thế nên điều đó khá thú vị", cựu ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton nói hôm ngày 28 tháng 10. Bà Clinton trước đây kêu gọi bãi bỏ cử tri đoàn, nơi các đại cử tri trực tiếp bầu tổng thống và phó tổng thống Mỹ, và vận động để tổng thống được lựa chọn dựa trên số phiếu phổ thông. Năm 2016, bà Hillary Clinton giành được nhiều hơn ứng viên đảng Cộng hòa Donald Trump, gần 2,9 triệu phiếu phổ thông, nhưng thua cuộc do ông Trump giành được đa số trong đại cử tri đoàn. Cựu ngoại trưởng Clinton lần đầu tiên lên tiếng công khai ủng hộ ông Biden vào tháng 4 năm nay khi bà tham gia một sự kiện bàn về tác động của đại dịch Covid-19 và ảnh hưởng của nó đối với phụ nữ. "Tôi đã có mặt ở tiền sảnh của Thượng viện. Tôi thấy Joe Biden kết nối mọi người với nhau. Chúng tôi có nhiều điểm chung về giá trị, đạo đức với công việc, cùng có niềm tin vào nước Mỹ và cùng tập trung vào gia đình", bà Clinton nói vào thời điểm đó. Bản tin kế tiếp đó là sự lựa chọn nước Mỹ của bạn. Hãy lựa chọn một cách khôn ngoan. Cuộc bầu cử tổng thống năm nay thậm chí còn quan trọng hơn cuộc bầu cử năm 2016. Hillary Clinton phun ra những lời chúc tụng trống rỗng, trong khi bà cố gắng trông có vẻ lịch sử. Lần này, đảng Dân Chủ không bận tâm đến việc che giấu chương trình nghị sự của họ. Họ muốn đeo mặt nạ vĩnh viễn. Họ muốn kinh tế ngừng hoạt động. Họ muốn phá hủy nền văn hóa của chúng ta. Họ muốn biên giới rộng mở. Họ muốn thuế cao hơn. Họ muốn chủ nghĩa xã hội. Họ muốn tiếp tục các cuộc chiến ở nhà nước ngầm Deep State. Joe Biden tham nhũng, thích thỏa hiệp và mất trí nhớ một cách vô vọng là người bù nhìn. Ứng cử viên thực sự cho chức tổng thống là Kamala Harris. Nhà tài trợ của bà là Hillary Clinton. Hillary là bộ mặt của chủ nghĩa toàn cầu Deep State. Nếu Kamala Harris đắc cử, hãy tìm Hillary kiểm soát Bạch Ốc. Bà ấy sẽ đảm bảo rằng âm mưu đảo chính và tội ác của đầm lầy được che đậy. Các cánh tay tuyên truyền trên phương tiện truyền thông chính thống của họ sẽ ca ngợi Kamala Harris và Joe Biden là không có tai tiếng, giống như cách họ tiếp tục làm cho Obama. Chính quyền của Barack Obama đầy rẫy những bê bối mà các phương tiện truyền thông đại chúng không đưa tin. Cuộc bầu cử của Biden không được xảy ra. Bỏ phiếu cho chủ nghĩa dân tộc nước Mỹ trên hết. Bỏ phiếu để giúp duy trì những gì còn lại trong quyền tự do của chúng ta. Bỏ phiếu cho sự thịnh vượng kinh tế. Bỏ phiếu để ngăn chặn các cuộc chiến tranh bất tận. Bỏ phiếu cho Tổng thống Trump. Tổng thống Trump cần giành chiến thắng bằng một cuộc chiến long trời lở đất. Nếu không, đảng Dân Chủ sẽ tranh giành và lôi kéo việc kiểm đếm, đồng thời làm dụng và gian lận hệ thống. Họ không có gì xấu hổ. Họ đã kiểm duyệt một cách trắng trợn những người bảo thủ để gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử. Họ tin rằng các kết thúc biện minh cho các phương tiện. Họ sẽ làm bất cứ điều gì để ngăn ông Trump nhận nhiệm kỳ thứ hai. Khi ông Trump giành chiến thắng trong một cuộc chiến long trời lở đất, hãy tìm những người Bolshevik của đảng Dân Chủ đang náo loạn trên đường phố. Bản tin kế tiếp, nhiều lãnh đạo Israel đến mộ thánh cầu nguyện cho ông Trump. Các lãnh đạo di dân Do Thái đã đến mộ thánh cùng cầu nguyện cho Tổng thống Trump tái đắc cử với lý do ông đã ủng hộ Israel. Chúng tôi đến để cầu phúc cho ông Tổng thống Trump, để cảm ơn ông vì những điều đã làm trong quá khứ và cũng cầu nguyện cho tương lai của ông rằng ông sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sắp tới. Yishai Fleischer, phát ngôn viên của những người di cư Hebron, phát biểu trong buổi lễ tại mộ thánh ở bờ Tây hôm ngày 2 tháng 11. Một giáo sĩ Do Thái điều hành buổi lễ đã cầu nguyện cho Tổng thống Trump có thể tiếp tục nắm quyền 4 năm nữa, đồng thời trích dẫn cam kết bảo vệ người dân, nhà nước và vùng đất Israel của ông chủ tòa Bạch Ốc. Tổng thống Trump hôm ngày 15 tháng 9 đã chủ trì lễ ký kết thỏa thuận bình thường hóa quan hệ lịch sử giữa Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Bahrain tại tòa Bạch Ốc. Các thỏa thuận được coi là chiến thắng ngoại giao của Tổng thống Trump. Bộ Tư pháp Hoa Kỳ bắt đầu điều tra các thế lực đứng đằng sau các cuộc bạo động. Những người đứng đầu các tổ chức
nghi là đứng sau các cuộc bạo động gần đây ở Hoa Kỳ, đang bị Bộ Tư pháp, viết tắt là DOJ điều tra, một quan chức hành pháp hàng đầu cho biết vào cuối ngày 31 tháng 8 năm 2020. Đây là điều mà tôi đã nói riêng với Tổng chưởng lý và tôi biết rằng họ đang làm việc về vấn đề này, quyền Bộ trưởng An ninh Nội địa, viết tắt là DSS, Chad Wolf, nói, trả lời trên chương trình của người dẫn chương trình Tucker Carlson từ kênh Fox News. Ông Wolf không nói rõ nhóm nào, nhưng Carlson đặt câu hỏi tại sao các nhà lãnh đạo của tổ chức Black Lives Matter và Antifa không bị buộc tội. Các quan chức DOJ cũng đang nhắm mục tiêu và điều tra người đứng đầu của các tổ chức này, những cá nhân tài trợ tài chính để các nhóm biểu tình này di chuyển trên khắp đất nước. Ông Wolf nói thêm, quyền Bộ trưởng An ninh Nội địa cho biết các nhóm và cá nhân tham gia phong trào biểu tình đã di chuyển từ Portland, trung tâm của cuộc bạo động, đến các khu vực khác của Hoa Kỳ. Ông còn chỉ ra rằng nhiều người trong số những người bị bắt ở Kenosha, Wisconsin đến từ bên ngoài thành phố. Quyền Bộ trưởng Wolf cho biết ông đã trao đổi với Tổng chưởng lý William Barr gần như hàng tuần về các cuộc điều tra. Nhân viên DSS đang cung cấp tất cả thông tin liên quan cho DOJ. Ông Wolf nói, tôi ước điều đó diễn ra nhanh hơn một chút. Chúng ta sẽ tiếp tục xem nó như thế nào. Nhưng, một lần nữa, chính quyền này, vị Tổng thống này cam kết buộc các cá nhân có liên quan phải chịu trách nhiệm. Tôi nghĩ rằng nếu mọi người dần nhận ra rằng nếu bạn muốn bạo loạn, bạn muốn cướp phá, bạn muốn thực hiện một số hành vi phạm tội khác mà chúng ta đang chứng kiến trên khắp đất nước này, thì sẽ phải nhận lãnh hậu quả cho điều đó. Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã không trả lời yêu cầu bình luận. Trong một tuyên bố vào ngày 31 tháng 5 năm 2020, Tổng chưởng lý Barr cho biết sau khi những kẻ bạo loạn phá hủy các khu vực ở Minneapolis và các thành phố khác, rằng tiếng nói của các cuộc biểu tình hòa bình và hợp pháp đã bị các phần tử cực đoan bạo lực chiếm đoạt. Ông nói, bạo lực do Antifa và các nhóm tương tự khác xúi dục và thực hiện liên quan đến bạo loạn là hành vi khủng bố trong nước và sẽ bị xử phạt thích đáng. Trong một hội nghị bàn tròn ngày 1 tháng 9 năm 2020 ở Wisconsin, Tổng chưởng lý cho biết các lực lượng đặc nhiệm gồm các sĩ quan đang xem xét tất cả các bằng chứng có sẵn từ cuộc bạo động từ tháng 5. Khi đã xác định được những kẻ bạo loạn, ông Barr khẳng định họ sẽ bị truy tố. Ngày 31 tháng 8 năm 2020, một phát ngôn viên của DOJ cho biết 300 người đã bị bắt trên toàn quốc trong bối cảnh bạo loạn và bất ổn dân sự, trong đó có 100 người ở Portland. Trong số 302 người bị buộc tội, có 76 người ở Portland. Câu hỏi về các thế lực đứng sau kích động tình trạng bất ổn này ở Hoa Kỳ đã được đặt ra trong những ngày gần đây. Trong một bài báo ra ngày 28 tháng 8 năm 2020, Thượng nghị sĩ Rand Paul cho biết một số người từng đối đầu với những người tham dự nghe diễn văn tại Tòa Bạch Ốc của Tổng thống Donald Trump đã ở cùng một khách sạn, cùng tầng với ông và vợ ông. Ông Paul cho biết, câu hỏi của tôi là, những người này là ai? Ai đã trả tiền phòng khách sạn cho họ? Ai đã mua vé máy bay cho họ? Cơ quan hành pháp cần phải xem xét nguồn tài chính của dạng hoạt động tội phạm bạo lực như thế này, và các đảng viên dân chủ cần phải đối đầu với điều này. Chúng có tổ chức, chúng được trả tiền, chúng đầy bạo lực. Đây không phải là vấn đề về mạng sống của người da đen hay bất kỳ mạng sống nào, mà là về tình trạng vô chính phủ và sự phá hoại. Thượng nghị sĩ Paul đã trở thành đối tượng bị quấy rối và dọa giết vào tuần trước. Trong một cuộc phỏng vấn riêng với Fox News vào ngày 31 tháng 8 năm 2020, Tổng thống Trump nói rằng một chiếc máy bay chở đầy hầu hết những kẻ côn đồ mặc đồng phục tối màu đã cất cánh từ một thành phố nhất định vào cuối tuần này. Khi được hỏi máy bay rời đi từ đâu, Tổng thống Trump nói, tôi sẽ nói với bạn vào một dịp nào đó, nhưng điều này đang được điều tra ngay bây giờ. Nhưng họ chắc chắn đến từ một thành phố nhất định, và những người này sẽ đến dự đại hội quốc gia của Đảng Cộng Hòa, và có khoảng